Hi, welcome back to the Wheel of Life online retreat. Xin chào mừng bạn quay trở lại với khóa tu trực tuyến Bánh xe luân hồi. And this fourth session is going to be a meditation. Và phần thứ tư này sẽ là một bài thiền. We're going to use the 7 preliminary practices for meditation that we learned in the second segment. Chúng ta sẽ sử dụng 7 bước thực hành mở đầu cho thiền định mà chúng ta đã học ở phần thứ hai. And we're going to try to have what we call a nhâm chi. Và chúng ta sẽ cố gắng có được cái mà chúng ta gọi là nhâm trì. Can we recreate the experience of dying? Nhâm trì có nghĩa là chúng ta có thể tái tạo trải nghiệm của cái chết. In meditation. Trong thiền được không? Can we try to recreate what it's going to feel like as we die? Chúng ta có thể cố gắng tái tạo những gì chúng ta sẽ cảm thấy khi chúng ta chết không? And then can we create new pathways in our mind? Và chúng ta có thể tái tạo những con đường mới trong tâm trí của chúng ta khi chúng ta sắp chết không? They're gonna affect how we die. Chúng sẽ ảnh hưởng đến việc chúng ta chết như thế nào? And we're gonna do a meditation that my teacher asked me to do every night. Chúng ta sẽ thực hiện một bài thiền mà thầy tôi đã yêu cầu tôi thực hành mỗi đêm. So of course we do our coffee meditation at night. Vì vậy tất nhiên là chúng ta thực hành thiền cà phê vào ban đêm. Ngay khi chúng ta ngủ thiếp But đi. there is a tradition to practice dying as we fall asleep because falling asleep is also a kind of a loss of our rough consciousness. Nhưng có một truyền thống để thực hành cái chết khi chúng ta chìm vào giấc ngủ, bởi vì chìm vào giấc ngủ cũng là một dạng của việc mất đi ý thức thô của chúng ta. So let's start our practice dying meditation. Nên chúng ta hãy bắt đầu thực hành bài thiền cái chết. And the picture I chose for this meditation. Và bức hình tôi chọn cho bài thiền này. It's a guy, he's trying to cut the wire of a bomb. Là một chàng trai, anh ấy đang cố gắng để cắt dây của một quả bom. And that's what we want to do also. Và đó là những gì chúng ta cũng muốn làm. One of our old bad seeds, doesn't matter which priority, we don't want any of them to blow up in the moment that we die. Chúng ta không muốn một trong những hạt giống xấu cũ của chúng ta, không quan trọng hạt nào ưu tiên, chúng ta không muốn bất cứ hạt nào trong số chúng nổ ra trong khoảnh khắc mà chúng ta qua đời. We talked about 4 kinds of bad seeds fighting with each other, which one's going to open first. Chúng ta đã nói về 4 loại hạt giống xấu chiến đấu với nhau, cái nào sẽ nở trước. But we're going to use the daily practice of dying as we go to sleep. Nhưng chúng ta sẽ dùng việc thực hành hàng ngày về cái chết khi chúng ta đi ngủ. To get used to calling up a good seed as our consciousness drifts off. Để làm quen với việc gọi lên một hạt giống tốt khi ý thức của chúng ta trôi đi. Okay, so here we go. Let's meditate. Được rồi, cho nên bắt đầu nào, chúng ta hãy cùng thiền nào. Hãy ngồi thẳng lưng lên. The lower abdomen is slightly pulled in. Bụng thì hơi hóp nhẹ bụng dưới vào. You do that by exhaling extra when you come to the end of your breath. Các bạn làm điều đó bằng cách thở ra thêm khi các bạn đi đến cuối hơi thở của các bạn. A little bit of a smile. Hãy nở một nụ cười nhẹ. Even though your eyelids are closed. Mặc dù mí mắt của các bạn đang nhắm lại. If you gaze a little bit up, slightly up, not much. Bạn nhìn lên một chút nhẹ nhàng. As if you were looking at the sun setting or something. Nhìn lên không nhiều quá, như thể các bạn đang nhìn mặt trời lặn hay tương tự như that thế. Will help you stay more bright during your meditation. Điều đó sẽ giúp các bạn sáng suốt hơn trong suốt thời thiền của các bạn. Okay. Here we go. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Let's take 10 deep breaths. Hãy thở 10 hơi thật sâu. Deep exhales. Hãy thở sâu. Extra air going out at the end of the exhale. Thêm không khí đi ra ở cuối hơi thở ra. Don't worry about the inhale. He will take care of himself.
Đừng lo lắng về hơi thở vào, nó sẽ tự lo cho chính Here nó. we go. Chúng ta bắt Start đầu number nhé. one with the exhale. Hãy bắt đầu số 1 với hơi thở ra. First of the 7 preliminary steps, please invite one of your teachers to come and sit with you. Bước đầu tiên của 7 bước dẫn nhập, vui lòng mời một trong những người thầy của các bạn đến ngồi với các bạn. Now think about something you really love about this teacher. Bây giờ hãy nghĩ về một vài điều mà các bạn thực sự yêu quý về người thầy Some này. quality about them that you really love. Một vài phẩm chất về họ mà các bạn thực sự yêu quý. This is also part of the first step, which is honoring this teacher. Đây cũng là phần của bước đầu tiên, điều mà tôn vinh người thầy này. That also covers the second step. Điều đó cũng bao gồm bước thứ hai. What makes our teacher most happy? Điều gì làm người thầy của chúng ta hạnh phúc The nhất? biggest gift we can make our teacher Món quà lớn nhất mà chúng ta có thể làm cho thầy của is to chúng ta do good deeds. là những hành động And tốt. just thinking about the very high good qualities of our teacher Và về việc chỉ nghĩ về những phẩm chất rất cao quý của người thầy chúng is ta one of the best good karmas we can make. là một trong những nghiệp tốt nhất chúng ta có thể làm. And when we make good karmas for ourselves, Và chúng ta tạo những nghiệp tốt cho that's the chính chúng greatest ta. gift we can give to our teacher. Đó là món quà tuyệt vời nhất mà chúng ta có thể dâng tặng đến thầy của mình. So appreciate something about your teacher. Vì vậy,
cảm kích một vài điều gì đó về người As a thầy gift. của các bạn như là một món quà. Now think of some negative seed you planted in the last 24 hours and regret it, and make some commitment to try not to do it in the next 24 hours. Bây giờ, hãy nghĩ về một số hạt giống tiêu cực mà các bạn đã gieo trong 24 giờ vừa qua và ân hận vì nó. Lập một vài cam kết sẽ cố gắng không tái phạm nó trong vòng 24 giờ tới. Now, equal time, equal attention, great appreciation for something nice you've done in the last 24 hours. Bây giờ, thời gian bằng nhau, sự chú ý bằng nhau, sự đánh giá cao tuyệt vời cho một số điều tốt đẹp mà các bạn đã làm trong vòng 24 giờ vừa qua. And ask your teacher to continue teaching you. Sau đó, hãy xin phép thầy tiếp tục dạy các bạn. And ask your teacher to stay in your life. Hãy xin thầy ở lại trong cuộc đời các bạn. Again, I like to spend about 10 breaths on each of these steps, sometimes 20 breaths if I want to enjoy them longer. Một lần nữa, tôi thích dành khoảng 10 hơi thở cho những bước này, đôi khi là 20 hơi thở, nếu tôi muốn tận hưởng chúng lâu hơn.
Now we'll start the actual meditation. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu bài thiền thực Again, the sự. seventh preliminary step actually comes after the meditation. So after the meditation, we'll do the dedication. Lần nữa, bước dẫn nhập thứ 7 đó thực sự diễn ra sau bài thiền. Vì vậy, sau bài thiền chúng ta sẽ thực hiện sự hồi hướng. Let's go through those 4 priorities Chúng ta hãy cùng thiền qua 4 sự ưu tiên của những of hạt our giống đó. seeds that's going to be triggered at the last moment of our gross consciousness during death. Mà sẽ được kích hoạt ở khoảnh khắc cuối cùng của ý thức thô của chúng ta trong suốt cái chết. Our awareness of this world, this life, Sự nhận thức của chúng ta về thế giới này, kiếp sống này, it will end. nó sẽ kết thúc. And then our awareness will go back to some very primitive, basic awareness that we've always had in our many lifetimes. Và sau đó ý thức của chúng ta sẽ quay trở lại với một vài nhận thức cơ bản rất nguyên thủy mà chúng ta luôn luôn có trong nhiều kiếp sống của chúng ta. We talked about the bad seeds before, Chúng ta đã nói về những hạt giống but xấu now trước in đó. this meditation Nhưng bây giờ trong bài thiền này and for the rest of your life, và cho phần còn lại của cuộc when you đời go các to bạn, sleep, khi các bạn đi ngủ, you can do this meditation. các bạn có thể thực hiện bài thiền này. Number 1, first nhất, in, first out. gieo trước nở trước. What was a very early good karma I can remember doing? Một nghiệp tốt mà tôi đã làm rất lâu trước đây mà tôi có thể nhớ là gì? Maybe I was a little kid in the school. Có lẽ khi tôi là một đứa trẻ nhỏ ở trường học, Maybe I helped another child in the school to do their homework or something. giúp đỡ những đứa trẻ khác trong trường làm bài tập về nhà của chúng hoặc đầy gì lại loại như thế. Early good karma in my life that I can still remember. Một nghiệp tốt rất lâu trước đây trong cuộc đời tôi mà tôi vẫn có thể nhớ là gì? Normally, that one will open first as I die. Thông thường nghiệp đó sẽ nở ra trước khi mà tôi chết đi. So please go ahead and think of something sweet you did, even a small thing as a small child. Vậy nên làm ơn hãy tiếp tục nghĩ về một điều gì đó ngọt ngào mà các bạn đã làm, thậm chí một việc nhỏ khi còn là một đứa trẻ nhỏ. Now, normally that seed, because it was first in, would be first out. Bây giờ thông thường hạt giống đó bởi vì nó được gieo trước nên nó cũng sẽ nở ra trước. So you could expect it perhaps to open early as you die. Các bạn có thể mong chờ nó có lẽ sẽ nở sớm khi các bạn But qua maybe đời. there's other seeds that you planted later in your life. Nhưng có lẽ có những hạt giống khác mà bạn đã gieo sau này trong cuộc sống của các bạn. Maybe in your 20s. Có lẽ là ở độ tuổi 20. Good actions that you repeated over and over. Những hành động tốt mà các bạn đã lặp đi lặp Maybe lại. you were a volunteer for some kind of charity.
Thì các bạn đã là tình nguyện viên cho một vài tổ chức từ thiện. And they, maybe one day a week for a year, you donated your time. Và có thể một ngày trong một tuần, trong một năm, các bạn đã cống hiến thời gian của các bạn. So that good seed is going to push back the other one, and it's going to be the seed that opens as you die. Vậy nên hạt giống tốt đó sẽ đẩy lùi hạt giống khác và nó sẽ là hạt giống nở ra khi các bạn qua đời. Imagine dying and this seed opening. Hãy tưởng tượng hấp hối và hạt giống này đang nở ra. Again, dying is not losing all consciousness. It's the end of the gross awareness of this life, and then suddenly you're just back to a very basic, almost animal awareness. Một lần nữa, hấp hối không phải là đang mất tất cả ý thức, mà nó là kết thúc của nhận thức thô của cuộc sống này. Và sau đó đột nhiên bạn vừa quay lại với điều rất cơ bản, gần như là nhận thức của động vật. Try to imagine where that good seed, habitual good seed that you maybe worked for a charity, what kind of lifetime would it project for you? What kind of lifetime might it create? Hãy cố tưởng tượng nơi hạt giống tốt đó, hạt giống tốt thường xuyên, có thể là làm việc cho một hội từ thiện, loại kiếp sống nào mà nó sẽ phóng chiếu cho các bạn, loại kiếp sống nào mà nó có thể tạo ra. Maybe a very happy life where people are always helping you. Có thể một cuộc đời rất hạnh phúc, nơi mà mọi người luôn luôn giúp đỡ các bạn. Now, the next one we can only imagine. Bây giờ phần kế tiếp chúng ta chỉ có thể tưởng tượng. Suppose we are actually in the hospital, we are dying. Giả sử chúng ta đang thực sự ở trong bệnh viện, chúng ta đang hấp hối. Which just means again that the awareness is going to drop from a detailed awareness of this life to sort of a very basic, primitive awareness. Một lần nữa, điều này chỉ có nghĩa là nhận thức sắp rớt xuống từ một nhận thức chi tiết của kiếp sống này đến một loại nhận thức nguyên thủy, rất cơ bản. And suppose that a relative of ours just runs their hand down our arm with a lot of love, just lightly. They brush our arm with love. They run their hand down their arm. Và giả sử rằng một người họ hàng của chúng ta vừa đưa bàn tay của họ xuống tay của chúng ta với rất nhiều tình yêu thương, chỉ nhẹ nhàng, họ vuốt ve cánh tay của chúng ta đầy tình yêu thương. Of years ago, a friend of mine, maybe someone they loved died, and then I went to their house and I was running my hand down their arm to comfort them.
Họ đưa tay xuống cánh tay của chúng ta và chạm lên cánh tay của tôi, nhắc tôi nhớ đến nhiều năm về trước, một người bạn của tôi, có thể là một ai đó họ yêu thương, đã qua đời, và sau đó tôi đã đến nhà của họ và tôi đang đưa tay tôi xuống cánh And so tay của at họ the để an most ủi crucial họ. moment of my life, as my mind stopped, my rough mind stops, Vì thế, tại khoảnh khắc quan trọng nhất của cuộc đời tôi, khi tâm trí thô của tôi dừng lại, I remember something kind and considerate I did many years ago. tôi nhớ về điều gì đó tử tế và chu đáo mà tôi đã làm nhiều năm trước. And that seed inserts itself at that moment between the end of this life and going back to my very basic state of mind. Và hạt giống đó tự chèn vào khoảnh khắc đó giữa kết thúc của kiếp này và quay lại với trạng thái tâm trí cơ bản của tôi. That memory of serving someone at the crucial moment of my death Ký ức của việc phục vụ ai đó vào khoảnh khắc quyết định của cái chết của tôi is going to create a very beautiful future life. nó sẽ tạo ra một kiếp sau rất tươi đẹp. Now suppose instead Bây giờ giả sử thay that vì in those thế, last moments of this life, trong những khoảnh khắc cuối cùng của kiếp sống này, I remember the very, very best good karma I ever did in my whole life. tôi đã nhớ về nghiệp cực kỳ tốt nhất mà tôi đã từng làm suốt cả cuộc đời tôi. Maybe I saved someone's life, Có thể lẽ tôi đã cứu mạng của ai đó, or maybe I gave a lot of my money to someone who needed it. có lẽ tôi đã cho rất nhiều tiền của tôi cho ai đó cần nó. Try to remember, and we're going to spend more time here. Hãy cố gắng nhớ và chúng ta sẽ dành thêm thời gian ở đây. Try to remember the very, very best karma you ever planted in your whole life. Cố gắng nhớ về nghiệp tốt đẹp nhất mà các bạn đã từng gieo trong suốt cuộc đời của các bạn. Now imagine that your new life is beginning from this very, very powerful good seed. Bây giờ tưởng tượng rằng kiếp sống mới của các bạn đang bắt đầu từ hạt giống tốt rất mạnh mẽ này. If that whole life is defined by that one incredible good seed, what would that life be like? Nếu cả cuộc đời được xác định rõ chỉ bằng một hạt giống ngoài sức tưởng tượng đó, kiếp sống đó sẽ giống như thế nào?
We finished the meditation. Chúng ta đã xong bài It's time thiền. to do the seventh and final meditation preliminary. Đã đến lúc thực hiện phần thứ 7 và bước thiền mở đầu cuối cùng. Which is actually not a preliminary because it comes after the meditation. Mà thật ra không phải là mở đầu bởi vì nó đi ra từ phần thiền chính. But just thinking about all those good seeds fighting for first position in our death. Nhưng chỉ nghĩ về tất cả những hạt giống tốt đó tranh giành nhau cho vị trí đầu tiên trong cái chết của chúng ta. We made a lot of good seeds just by thinking about our good seeds. Chúng ta đã tạo ra rất nhiều hạt giống tốt chỉ bằng cách nghĩ về những hạt giống tốt của So chúng let's ta. give those seeds away as golden light. Vì vậy, hãy cho đi những hạt giống đó như ánh sáng vàng. 3 long, happy exhales, the golden light, sharing those seeds with the whole world. 3 hơi thở ra dài, hạnh phúc, ánh sáng vàng, chia sẻ những hạt giống đó với toàn bộ thế giới. And slowly open your eyes. Và sau đó từ từ Take a mở good mắt stretch. ra, duỗi cơ thể. And we'll see you for session 5 Và chúng tôi sẽ gặp lại các bạn of tại our phần thứ Lam 5 Rim Wheel of Life. của khóa tu Lam Rim bánh xe luân hồi. Thank you. Xin cảm ơn các bạn.